Đây là hạt quinoa và giá của nó trên thị trường Việt Nam bây giờ là xấp xỉ 200.000 một cân. Mặc dù cùng nhóm hạt nhưng lý do hạt quinoa đắt hơn hạt óc chó, hạt mắc ca hay hạt điều vì một đặc điểm rất khác biệt các hạt còn lại không có. Đó là quinoa là hạt duy nhất chứa đầy đủ 9 amino acid thiết yếu. Amino acid thiết yếu hiểu nôm na là những chất cần thiết cho cơ thể, nhưng cơ thể không tự tổng hợp được, phải nạp từ bên ngoài vào qua đường thức ăn. Và amino acid là nền móng để tổng hợp hợp chất quan trọng nhất hình thành cơ thể, đó là protein. Protein, tiếng Việt còn gọi là chất đạm, là những hợp chất cực kỳ quan trọng. Protein quan trọng tới mức nó có trong tất cả các vị trí ở trên cơ thể bạn, từ da tới tóc, tới cả góc con người, ở cơ bắp và cả xương nữa. Nhiều người cứ nghĩ xương cấu thành thuần từ canxi, nhưng để gắn kết các phần canxi đó lại với nhau là do có vai trò của protein. Vậy điều gì khiến protein đặc biệt tới vậy? Khác với đường, tinh bột hay chất béo cấu thành từ 3 nguyên tố carbon, oxy và hydro, protein có thêm một nguyên tố thứ tư, đó là nitơ. Hãy tưởng tượng cơ thể bạn như là một ngôi nhà thì các loại protein trong cơ thể giống như chất liệu để làm đường điện, đường nước, đường khí trong nhà. Ví dụ ống nước làm bằng nhựa, dây điện làm bằng đồng thì protein cũng tương tự. Mỗi loại protein là một chất liệu khác nhau hay là tổ hợp các amino acid cấu thành nên protein khác nhau. Chỉ có khoảng 20 loại amino acid nhưng thứ tự sắp xếp amino acid thì còn vô vàn, tức là có vô vàn các loại protein có thể tạo ra. Và khi các protein được xây dựng từ nhiều chuỗi amino acid rất dài, nó sẽ tạo ra hiện tượng xoắn quẩy. Nào bạn thử hình dung như thế này. Khi bạn tiêu hóa chuỗi xoắn quẩy này vào trong bụng thì axit tiêu hóa trong dạ dày là axit chlorhydric sẽ tác động và khiến chuỗi này giãn ra và biến đổi cấu trúc của protein, này gọi là hiện tượng biến tính. Bạn có thể nhìn thấy protein biến tính mỗi lần rán trứng. Lòng trắng trứng dưới tác động của nhiệt biến tính từ dịch trắng nhờ sang dịch trắng đục. Vấn đề ở đây là có rất nhiều đồ ăn có chứa protein, nên câu hỏi là làm thế nào để biết mình ăn loại protein nào và loại protein đấy có tốt hay không. Đối với con người thì giá trị sinh học của protein nào càng cao thì càng tốt cho cơ thể. Và để tách biệt được giá trị sinh học của các protein, người ta chia amino acid ra làm hai loại, thiết yếu và không thiết yếu. Thông thường các protein hoàn chỉnh có ở thịt, cá, trứng, sữa. Protein nào chỉ thiếu một trong các amino acid thiết yếu thì sẽ gọi là protein không hoàn chỉnh và giá trị sinh học sẽ không còn cao. Hầu hết các loại protein từ thực vật như đậu, khoai, ngũ cốc là protein không hoàn chỉnh, trừ hạt đậu nành và quinoa. Vì vậy, người ăn chay thường có nguy cơ thiếu hụt protein trong cơ thể. May mắn là phần lớn các chế độ ăn chay không chỉ có một lựa chọn mà là cộng hợp các loại thực vật khác nhau trong chế độ ăn. Một ví dụ thường gặp là các sư ở trong chùa thường trộn các loại đậu và cơm cùng với nhau làm đồ ăn chính. Phương thức này hỗ trợ để bù đắp các amino acid thiếu hụt của thực vật cho nhau. Vai trò của protein. Protein có 7 vai trò chính. Thứ nhất, vai trò quan trọng nhất là hình thành và hàn gắn mô tế bào. Khái niệm này cực kỳ quan trọng. Lúc nào cơ thể cần hình thành tế bào nhất? Đó là trong những năm đầu tiên của cuộc đời. Trẻ mới sinh có thể tăng gấp 3 lần trọng lượng cơ thể mỗi năm. Nhu cầu hình thành tế bào rất lớn, đồng nghĩa với việc nhu cầu protein so với trọng lượng cơ thể cũng cao. Lúc nào cơ thể cần hàn gắn tế bào nhất? Lúc phục hồi sau chấn thương và phẫu thuật. Nhiều người nhầm tưởng rằng trong giai đoạn phục hồi sau phẫu thuật, khi ta nằm một chỗ, cơ thể không cần nhiều dinh dưỡng như bình thường. Ngược lại, trong những lúc chấn thương thì cơ thể lại là cần nhiều protein hơn để hàn gắn mô ở các vết thương. Thứ hai, protein giúp cơ bắp co giãn. Trong cơ bắp của bạn có hai loại protein. Protein cấu trúc để giữ khung như là collagen và protein cơ học để vận động như là actin và myosin. Và bất kỳ chuyển động nào của cơ bắp thì actin và myosin trượt lên trên nhau để tạo chuyển động. Và khi các dimer đẩy tạo hoặc kéo xa, về cơ bản họ đang tạo ra những mảnh vỡ siêu nhỏ của các bó cơ, và amino acid và protein sẽ lấp đầy những mảnh vỡ siêu nhỏ đó, dần dần tăng kích cỡ của bó cơ lên. Đấy là cách để tăng cơ. Thứ ba, hệ miễn dịch cũng cần protein. Một điều ít người nhận ra là bạch cầu trong cơ thể của bạn chính là một loại protein, mà bạch cầu là đội quân để chống chọi bệnh tật trong hệ miễn dịch. Do vậy, những người bị rối loạn tiêu hóa thông thường cũng dễ mắc bệnh lý cơ bản do bản thân chế độ ăn của họ không hấp thụ được đầy đủ protein để tạo ra bạch cầu trong hệ miễn dịch. Thứ tư, protein dùng để tổng hợp enzyme và hormone. Các enzyme trong cơ thể là chất xúc tác cho rất nhiều quá trình chuyển hóa. Ví dụ dễ thấy nhất là lactase là enzyme để chuyển hóa lactose, một loại đường có trong sữa. Một hội chứng mà đến 87% dân số Việt Nam đều có, dù ít hay nhiều, là hội chứng kém dung nạp lactose. Hội chứng này là do cơ thể không thể tổng hợp được men lactase từ protein khi ăn uống các thực phẩm từ sữa. Đường lactose trong sữa sẽ không phân hủy được mà được chuyển xuống ruột già, gây đầy hơi và tiêu chảy. Trường hợp khác là hormone. Insulin là một loại hormone để kiểm soát hàm lượng đường trong máu. Người bị bệnh tiểu đường phải tiêm insulin thay vì ăn qua đường miệng.
Lý do ở đây là vì insulin cũng là một loại protein, mà protein cũng như thịt ăn vào bụng sẽ bị phân tách thành amino acid chứ không còn giữ nguyên cấu trúc insulin ban đầu nữa. Thứ năm, protein giúp cân bằng pH trong cơ thể. Như các bạn đã biết trong video axit trong cơ thể của tôi tại đây, thì độ pH của cơ thể cần duy trì ở ngưỡng 7. Trong protein có amino acid và hấp thụ nhiều protein dẫn đến dư thừa H+ trong cơ thể, tức là dẫn đến dư thừa axit trong cơ thể. Vì vậy protein là cần thiết, nhưng cái gì nhiều quá cũng có hại và nên nhớ cân bằng là tốt nhất. Thứ 6, protein là một trong các nguồn để tạo ra năng lượng cho cơ thể. Nguồn để tạo năng lượng quan trọng nhất và dễ dàng nhất vẫn là carbohydrate, hay còn là gọi là tinh bột và đường. Nhưng một khi ta không hấp thụ đủ carbohydrate, gan sẽ phải phân giải protein trong cơ thể thành các amino acid, sau đó vứt bỏ cái nguyên tử nitơ để chuyển hóa phần còn lại thành gluco, từ đấy cung cấp năng lượng cho cơ thể. Đó là lý do các bạn ăn chế độ low carb diet thường có nước tiểu màu rất vàng. Màu của nitơ bị đào thải là màu vàng. Nếu để việc này diễn ra trong thời gian dài thì gan và thận của bạn sẽ phải làm việc quá mức, gây ra nhiều bệnh như suy gan và sỏi thận. Chức năng cuối cùng của protein là để vận chuyển vitamin, khoáng chất dọc cơ thể. Trong tất cả các bảng kết quả xét nghiệm máu, nếu bạn có thì bạn sẽ để ý thấy có một chỉ số là albumin. Đây là protein quan trọng nhất để mang vitamin, khoáng chất nuôi cơ thể. Chuyện gì sẽ xảy ra khi nồng độ albumin thấp? Khi đó bạn uống thuốc hay thực phẩm chức năng, các chất này không có phương tiện để tới được những vùng cần nhất, thậm chí gây phản ứng ngược là hoạt chất của thuốc hay thực phẩm chức năng đó sẽ lắng đọng tại những chỗ khác trong cơ thể và gây ra biến chứng. Cuối cùng ta sẽ tới với câu hỏi quan trọng nhất về nhu cầu protein của cơ thể. Bao nhiêu protein là đủ? Tiêu chuẩn tham khảo hiện nay là 0,8 gram protein cho 1 cân trọng lượng cơ thể trong một ngày. Nhưng để đưa ra con số chính xác cho mỗi cá nhân thì còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố như độ hấp thụ protein này, lượng vận động trong ngày là bao nhiêu này, cơ thể trao đổi chất như thế nào, tuổi tác, chế độ sinh hoạt, vân vân và vân vân. Các nghiên cứu gần đây cho thấy cơ thể cần gấp đôi con số tiêu chuẩn 0,8 gram đó, tức là 1,6 gram protein cho 1 cân trọng lượng cơ thể trong vòng một ngày. Đương nhiên khi ta ăn thì chẳng ai luôn kè mang theo một cái cân để đo lượng đạm cái món mình ăn cả. Vì vậy để dễ ứng dụng trong đời sống hàng ngày thì phụ nữ nên ăn phần ăn protein bằng 1 lòng bàn tay của phụ nữ và đàn ông nên ăn phần ăn protein bằng 2 lòng bàn tay của đàn ông. Cách làm này tiện lợi hơn và đã được chứng minh là rất sát với con số protein cần thiết của mỗi người. Vì vậy, hãy đảm bảo rằng protein là thành phần ưu tiên nhất trong mỗi bữa ăn chính của bạn. Nếu bạn theo dõi tới lúc này thì bạn cũng đã nắm được tầm quan trọng của protein hoàn chỉnh. Vì vậy, tôi xin giới thiệu với các bạn một bộ protein hoàn chỉnh được tổng hợp từ thực vật TR90. TR90 là bộ protein được sản xuất bởi công ty Nu Skin của Mỹ. Nó hoàn toàn phù hợp với bất kỳ ai dù có hội chứng kém dung nạp lactose hay không. Nó đầy đủ các amino acid thiết yếu cho cơ thể và quan trọng nhất là nó được tổng hợp hoàn toàn từ protein thực vật. Hãy liên hệ với tôi ở địa chỉ email hoặc Facebook này để có thêm thông tin và để biết rõ hơn hiệu quả của TR90.